Có những nhân vật, khi ta bắt đầu vẽ họ, ta không chỉ vẽ hình dạng bên ngoài, mà vô tình chạm vào một phần cảm xúc rất sâu bên trong chính mình. Stolas là một nhân vật như vậy. Khi nhìn vào Stolas, ta có thể thấy quyền lực, sự cao quý hay vẻ đẹp mang tính vũ trụ. Nhưng càng nhìn sâu, càng vẽ chậm, càng nhận ra một điều rằng nổi bật nhất ở anh không phải là sức mạnh, mà là nỗi cô đơn rất là lặng. Trong video này, mình không cố phân tích Stolas như là một nhân vật hoàn hảo. Mình chỉ muốn vẽ anh ấy theo cách mà mình cảm nhận. Như một linh hồn bị mắc kẹt giữa bổn phận và mong muốn được yêu thương. Và có lẽ trong lúc vẽ, mỗi người trong chúng ta ai cũng sẽ thấy đâu đó một phần rất quen thuộc của chính mình. Stolas là một trong những nhân vật phức tạp và giàu cảm xúc nhất trong vũ trụ Helluva Boss. Stolas là một nghịch lý được bọc trong lông vũ và ánh sáng. Anh vừa mạnh mẽ, vừa dễ tổn thương, cô đơn nhưng đầy ấm áp, vương giả nhưng dịu dàng. Một ác quỷ được tạo nên từ ma thuật vũ trụ, nhưng là một linh hồn chỉ mong được chấp nhận vì con người thật của mình, chứ không phải vì thân phận anh được sinh ra để gánh vác. Anh sinh ra với quyền lực, nhưng không sinh ra cùng hạnh phúc. Từ rất sớm, Stolas đã bị đặt vào một vai trò mà anh không hề lựa chọn. Một hoàng tử phải tuân theo nghi lễ, một biểu tượng phải sống đúng kỳ vọng, một người phải gánh trách nhiệm thay vì cuộc sống là chính mình. Các bạn có thể thấy Stolas và Blizzard đã quen biết nhau từ khi còn nhỏ. Điều này cho thấy họ từng đã có một quãng tuổi thơ gắn bó với nhau trong thời gian khá dài. Dù khi trưởng thành, mỗi người lại mang một con đường riêng, nhưng mỗi lần gặp lại, Stolas vẫn luôn dành cho Blizzard một tình cảm rất đặc biệt. Những chi tiết đó Vinh sẽ kể kỹ hơn ở phần sau của video. Ở vẻ ngoài, Stolas mang dáng dấp của một hoàng tử, thanh lịch, quyền lực, khoác lên mình khí chất vương giả. Mỗi cử chỉ của anh đều toát ra sự cao quý, điềm tĩnh, như thể anh sinh ra đã thuộc về một gai vàng và những vì sao. Nhưng phía sau dáng vẻ ấy lại là trái tim của một kẻ đã cô đơn quá lâu. Mỗi khi Stolas xuất hiện, bầu không khí xung quanh dường như thay đổi. Giọng nói của anh trầm, mềm và có chút du dương như thôi miên người khác. Ngay như ẩn sâu sự dịu dàng đó là một sức mạnh, một sức nặng của những năm tháng khát khao được yêu thương, của những vết thương chưa bao giờ thật sự lành. Stolas là nhân vật mà Vinh đặc biệt yêu thích, không chỉ vì ngoại hình mà còn bởi tính cách bên trong của anh. Dù mang cho mình sức mạnh tầm cỡ vũ trụ, nhưng Stolas chưa bao giờ muốn phô trương hay thể hiện quyền năng đó với bất kỳ ai. Ngược lại, anh luôn xuất hiện với sự nhẹ nhàng, vui vẻ, lịch sự. Nếu các bạn cũng có cảm nhận giống Vinh, đừng ngần ngại để lại bình luận bên dưới để cùng chia sẻ suy nghĩ nhé.
Một trong những khía cạnh chạm đến người xem nhất của Stolas chính là mối quan hệ giữa anh và con gái Octavia. Vì con, anh cố gắng trở thành một người cha tốt. Vì sao? Vì con, anh cho phép bản thân yếu đuối. Ở bên con, anh không còn là hoàng tử của địa ngục, mà chỉ là một người cha sợ làm tổn thương đứa trẻ mình yêu thương nhất. Mối quan hệ ấy cho thấy trái tim của Stolas không chỉ biết khao khát được yêu, mà còn có khả năng cho đi tình yêu ở dạng thuần khiết nhất. Stolas sở hữu hình hài cao lớn, sức mạnh mang tầm vũ trụ, nhưng bản chất của anh lại vô cùng nhẹ nhàng. Đôi mắt như chứa đầy ánh sao, luôn quan sát thế giới với sự tò mò, với mong muốn tìm thấy cái đẹp, dù đã chứng kiến quá nhiều nỗi thất vọng. Anh sinh ra với quyền lực, nhưng không sinh ra cùng hạnh phúc. Từ rất sớm, Stolas đã bị đặt vào một vai trò mà anh không hề lựa chọn. Một hoàng tử phải tuân theo nghi lễ, một biểu tượng phải sống đúng kỳ vọng, một người phải gánh trách nhiệm thay vì cuộc sống là chính mình. Bên ngoài anh là hình mẫu của một quý tộc hoàn hảo, bên trong anh lại là một linh hồn khao khát sự quan tâm chân thật suốt nhiều năm trời. Nhưng Stolas không chỉ là sự mềm mại. Khi cần, anh trở nên vô cùng đáng sợ. Các vì sao nghiêng mình trước sức mạnh của anh. Vũ trụ lắng nghe khi anh cất tiếng. Anh là cổ xưa, là ma thuật, là hoàng tộc. Nhưng đồng thời anh cũng rất người trong cách anh cảm nhận nỗi đau, sự thất vọng và hy vọng. Bên ngoài anh là hình mẫu của một quý tộc hoàn hảo. Bên trong anh lại là một linh hồn khao khát sự quan tâm chân thật suốt nhiều năm trời. Và nỗi khao khát để thể hiện rõ nhất qua mối quan hệ giữa anh và Blizzle. Điều khiến Stolas trở nên đặc biệt không chỉ là sức mạnh, mà là sự dịu dàng anh dành cho một người luôn đẩy anh ra xa. Nơi Blizzle che giấu cảm xúc sau sự hỗn loạn và mỉa mai, Stolas lại che giấu nỗi tổn thương của mình bằng sự ấm áp và tử tế. Anh cố yêu một cách nhẹ nhàng trong thế giới nơi sự dịu dàng thường bị xem là yếu đuối. Anh dễ bị tổn thương, không phải vì anh mong manh, mà vì anh thực sự quan tâm, trong một nơi mà việc quan tâm là điều nguy hiểm. Và đó là lý do Stolas nổi bật đến vậy trong Helluva Boss. Anh không chỉ là một hoàng tử của địa ngục, anh là lời nhắc nhở rằng ngay cả trong một thế giới được xây dựng từ hỗn loạn, tàn nhẫn và sinh tồn, vẫn có những trái tim biết đau, vẫn có những linh hồn biết hy vọng, và vẫn có những con người, dù là ác quỷ, đang với tay tìm kiếm tình yêu. Có lẽ điều khiến Stolas chạm đến nhiều người không nằm ở việc anh là hoàng tử của địa ngục, mà nằm ở chỗ anh đại diện cho những tâm hồn đã từng phải sống không đúng với bản thân mình. Anh được sinh ra với một thân phận đã được định sẵn, nhưng trái tim anh thì không chịu đứng yên trong khuôn khổ đó. Stolas yêu không phải để chiếm hữu, mà để được thấu hiểu. Và trong thế giới của Helluva Boss, nơi mọi thứ đều ồn ào, hỗn loạn và đầy mỉa mai, sự dịu dàng của anh trở thành một điều rất lạc lõng, nhưng cũng rất quý giá. Có thể Stolas sẽ còn tiếp tục tổn thương, có thể anh sẽ còn bị hiểu lầm, nhưng chỉ riêng việc anh vẫn còn hy vọng, vẫn còn dám mở lòng, đã đủ khiến anh trở thành một nhân vật đặc biệt. Nếu bạn đang xem video này và trong lòng cũng từng cảm thấy mình phải mang một vai trò nào đó quá lâu, thì có lẽ Stolas không chỉ là một nhân vật để xem, mà là một lời nhắc nhẹ nhàng rằng bạn không yếu đuối chỉ vì bạn biết cảm xúc, và bạn không sai chỉ vì bạn muốn được yêu thương đúng với con người thật của mình. Cảm ơn các bạn đã xem video này
và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau. Nếu các bạn thích, đừng quên nhấn like, share, subscribe để giúp cho video càng được nhiều người biết hơn nhé. Cảm ơn các bạn nhiều. Mình là Vinh, rất vui được gặp lại các bạn trong lần sau. Xin chào.